Phần 1. Nỗi đau không đến để trừng phạt bạn, bạn của tôi, bạn có để ý. Có một điều rất lạ, hầu hết những người bước vào con đường tâm linh không phải vì họ tò mò, mà vì họ từng đau rất sâu. Không ai đang sống yên ổn, vui vẻ, đủ đầy, mà tự nhiên ngồi xuống hỏi. Mình là ai? Mình sống để làm gì? Sao trong lòng mình trống rỗng vậy? Những câu hỏi đó chỉ xuất hiện khi một thứ gì đó trong đời mình sụp xuống. Có thể là một mối quan hệ tan vỡ, một người mình tin quay lưng, một cú sốc tiền bạc, một mất mát không thể gọi tên, hoặc đơn giản là sống mà thấy mệt, thấy sai, thấy không còn là mình nữa. Và lúc đó, nỗi đau bước vào. Nhưng vấn đề là chúng ta được dạy phải tránh nỗi đau. Từ nhỏ đã nghe, đừng buồn nữa, nghĩ tích cực lên, mạnh mẽ đi, chuyện nhỏ mà, đau rồi cũng qua thôi. Không ai dạy mình lắng nghe nỗi đau, chỉ dạy mình vượt qua nó càng nhanh càng tốt. Thế nên khi đau tới, phản xạ đầu tiên của mình là né, chạy, cố quên, cố bận, cố gồng. Nhưng bạn có để ý không? Càng né, nỗi đau càng đuổi. Càng gồng, bên trong càng dã. Có những nỗi đau không chịu biến mất, dù bạn đã cố sống tiếp, cố cười, cố ổn. Và chính lúc đó, một cánh cửa bắt đầu hé ra. Nỗi đau không xuất hiện để trừng phạt bạn. Nó xuất hiện khi cách sống cũ không còn phù hợp. Con người cũ không còn vừa với linh hồn bạn nữa, và cuộc đời cần bạn thức tỉnh khỏi một vai diễn. Nhưng vì mình không hiểu điều đó, nên mình tưởng chắc mình xui, chắc mình kém, chắc mình sai, sao đời không thương mình. Thật ra, đời đang thương bạn theo cách rất thô. Nỗi đau giống như một cú dừng gấp, khi bạn đang chạy quá nhanh, chạy sai hướng, chạy để làm vừa lòng người khác, chạy mà quên mất mình là ai. Nếu không có cú dừng đó, bạn sẽ chạy tới khi kiệt sức mà vẫn không hiểu vì sao mình mệt. Có những người đau vì tình, bắt đầu hiểu bản thân, đau vì mất mát, bắt đầu hỏi về ý nghĩa sống, đau vì bế tắc, bắt đầu quay vào bên trong, không phải vì họ muốn làm người tâm linh, mà vì đời không cho họ lựa chọn nào khác. Khi mọi thứ bên ngoài đều sụp, thứ duy nhất còn lại để nhìn là bên trong. Và đó là lúc cánh cửa tâm linh mở ra, không phải bằng ánh sáng, không phải bằng màu nhiệm, mà bằng sự trần trụi. Tâm linh không bắt đầu bằng thiền, không bắt đầu bằng đọc sách, không bắt đầu bằng hiểu biết cao siêu. Tâm linh bắt đầu bằng một khoảnh khắc rất đời, mình không thể sống kiểu này nữa. Một khoảnh khắc bạn ngồi một mình và lần đầu tiên không muốn chạy trốn cảm xúc của chính mình. Bạn ngồi đó và để nỗi buồn hiện ra, không đẩy nó đi, không dán nhãn đúng, sai. Chỉ là, thì ra trong mình đang có cái này. Khoảnh khắc đó rất đau, nhưng cũng rất thật. Và sự thật là cánh cửa đầu tiên của tâm linh. Nỗi đau buộc bạn chậm lại, nhìn sâu hơn, nghe rõ hơn, và không còn sống hời hợt như trước. Bạn bắt đầu nhận ra mình đã sống vì kỳ vọng của ai, mình đã bỏ rơi cảm xúc nào, mình đã gồng bao lâu rồi. Những câu hỏi trước đây bạn né, giờ tự nhiên hiện ra rất rõ. Mình là ai khi không cố làm vừa lòng ai cả? Mình thật sự cần gì? Nếu không phải để chịu đựng thì mình sống để làm gì? Đó không phải là câu hỏi của lý trí, đó là câu hỏi của linh hồn khi đã mệt, và chỉ khi mệt đủ, linh hồn mới dám lên tiếng. Phần 2, mình sẽ nói rất rõ vì sao người càng nhạy cảm lại càng đau, vì sao người tốt thường là người tỉnh sớm, và vì sao nỗi đau không đến 2 lần giống nhau. Phần 3, mình sẽ đi vào cách nỗi đau dẫn bạn sang một tầng nhận thức khác. Khi nào đau là bài học, khi nào đau là dấu hiệu bạn cần buông, và làm sao bước qua mà không bị chai lì. Người anh em của Thế, nghe tới đây mà thấy có gì đó chạm nhẹ trong lòng, thì yên tâm, bài viết này viết đúng cho những người từng đau, chứ không phải cho số đông. Phần 2, khi nỗi đau không còn chỉ là nỗi đau, có một điều rất lạ mà ít ai nói cho mình biết sớm hơn. Đó là, nỗi đau không đến để dạy mình khổ hơn, nó đến để dạy mình, nhìn lại chính mình. Không phải nhìn xem ai sai, mà là nhìn xem mình đã bỏ quên điều gì trong mình quá lâu. Bạn để ý mà xem, khi mình đang ổn, đang bận rộn, đang lo toan, đang chạy theo đủ thứ ngoài kia, mình rất hiếm khi ngồi xuống hỏi bản thân, dạo này mình có đang sống thật với mình không? Chỉ khi đau, mình mới dừng lại. Chỉ khi mất mát, mình mới chậm lại. Chỉ khi đứt gãy, mình mới chịu nhìn vào bên trong. Có những người đến với tâm linh không phải vì tò mò, mà vì không còn cách nào khác để sống tiếp như cũ. Họ đã thử chịu đựng, họ đã thử mạnh mẽ, họ đã thử làm ngơ, nhưng càng cố, càng mệt, càng gồng, càng đau. Đến lúc đó, họ bắt đầu tự hỏi, có phải đời này không chỉ là cố gắng hoài như vậy? Và chính câu hỏi đó là cánh cửa đầu tiên của tâm linh, chứ không phải thiền, không phải đọc sách, không phải tin vào vũ trụ, mà là dám hỏi một câu thật lòng với chính mình.
Nhiều người tưởng tâm linh là cái gì đó cao siêu lắm. Nhưng thực ra, tâm linh bắt đầu từ những câu hỏi rất đời, tại sao mình sống mà lúc nào cũng thấy thiếu? Tại sao mình chiều người khác hoài mà không ai hiểu mình? Tại sao mình mệt đến mức không còn muốn giải thích nữa? Những câu hỏi đó không phải yếu đuối, nó là dấu hiệu cho thấy bên trong mình đang thức dậy. Bạn biết không, có những nỗi đau không đến từ hoàn cảnh, nó đến từ việc mình sống không đúng với mình, làm điều mình không muốn làm, ở lại nơi mình không còn thuộc về. Gồng lên để vừa với kỳ vọng của người khác, ban đầu chỉ là khó chịu, sau đó là mệt, rồi là buồn, cuối cùng là đau. Nỗi đau giống như một cái chuông báo động. Nó không hét lên ngay, nó rung rất nhẹ. Mình không nghe thì nó rung to hơn, vẫn không nghe, nó rung dữ hơn. Đến lúc không còn cách nào khác, nó làm mình gục xuống, không phải để trừng phạt, mà để bắt mình phải dừng lại. Rất nhiều người sau biến cố mới nói, giá như hồi đó mình chịu lắng nghe bản thân sớm hơn, nhưng nếu không có biến cố, liệu họ có chịu lắng nghe không? Thường là không. Nỗi đau là thứ duy nhất khiến con người thôi chạy trốn chính mình. Khi đau đủ rồi, mình không còn sức để giả vờ nữa. Không còn sức để đóng vai mạnh mẽ, không còn sức để làm hài lòng tất cả. Lúc đó, mình bắt đầu sống thật hơn. Và đó là lúc tâm linh bắt đầu chạm vào đời sống. Tâm linh không phải là bay lên cao, mà là quay về bên trong, quay về hỏi, mình đang sống cho ai? Mình đang bỏ rơi cảm xúc nào? Mình đang sợ điều gì? Những câu hỏi đó không dễ chịu. Nhưng nó thật, có một sự thật này hơi đau, không phải ai cũng cần nỗi đau để thức tỉnh, nhưng hầu hết đều chỉ thức tỉnh sau nỗi đau. Vì khi chưa đau, mình còn lý do để trì hoãn. Khi đau rồi, mình không còn lựa chọn. Bạn đang nghe tới đây, nếu trong lòng có chút gì đó rung lên, không phải vì mình nói hay, mà vì bên trong người anh em đã từng trải qua điều này. Và nếu nỗi đau đã đưa người anh em đến đây, thì nó không vô nghĩa. Nó đang dẫn anh em đến một cách sống khác, chậm hơn, thật hơn và nhẹ hơn. Ở phần 3, mình sẽ nói về vì sao người càng đau sâu thường lại có khả năng cảm nhận, chữa lành, thấu hiểu người khác nhiều hơn. Và làm sao để không mắc kẹt trong nỗi đau mà bước qua nó một cách tỉnh táo. Người anh em cứ nghe tiếp, mình không vội. Phần 3, khi nỗi đau trở thành sự thức tỉnh. Có một điều rất thật mà ít ai nói thẳng là không phải ai đau cũng thức tỉnh. Nhưng người thức tỉnh gần như đều đã từng đau rất sâu, khác biệt nằm ở chỗ này. Có người đau rồi, đóng lại. Có người đau rồi, tỉnh ra. Không phải vì họ mạnh hơn, mà vì họ dám nhìn thẳng vào nỗi đau của mình thay vì trốn nó. Người anh em để ý mà xem. Những người từng tổn thương sâu thường có một điểm rất lạ, họ nhạy cảm hơn. Họ nhìn người khác kỹ hơn. Họ cảm được những thứ mà người khác bỏ qua. Không phải vì họ yếu, mà vì họ đã từng vỡ, nên họ hiểu. Nỗi đau, nếu mình không chạy trốn, nó sẽ làm một việc rất quan trọng, nó bóc hết lớp vỏ giả mà mình từng dùng để sống. Lúc chưa đau, mình có thể sống bằng danh xưng, bằng vai trò, bằng kỳ vọng của người khác. Nhưng khi đau đủ rồi, mấy cái đó không còn đủ sức đỡ mình nữa. Mình bắt buộc phải hỏi, rốt cuộc mình là ai khi không còn gồng nữa? Đó là lúc một thứ rất lạ xuất hiện. Không phải niềm vui, không phải hạnh phúc liền, mà là sự yên tĩnh. Yên tĩnh vì mình không còn cố chứng minh. Yên tĩnh vì mình thôi chống cự. Yên tĩnh vì mình chấp nhận mình đang ở đâu. Và chính trong cái yên đó, tâm linh không còn là khái niệm. Nó trở thành trải nghiệm sống. Và bạn bắt đầu nhận ra, mình không cần làm hài lòng hết mọi người nữa. Mình không cần giải thích quá nhiều. Mình không cần ép mình ở lại những nơi đã hết duyên. Không phải vì mình mất cảm xúc, mà vì mình đã biết tự tôn trọng cảm xúc của chính mình. Có một hiểu lầm rất lớn về chữa lành. Nhiều người nghĩ chữa lành là hết buồn, hết đau, hết mệt. Nhưng không phải vậy. Chữa lành là khi nỗi đau không còn điều khiển cách mình sống. Mình vẫn nhớ, nhưng không còn mắc kẹt. Mình vẫn từng đau, nhưng không để nó định nghĩa con người mình. Khi đi qua nỗi đau đúng cách, người anh em sẽ có 3 thay đổi rất rõ. Thứ nhất, mình nhận ra sớm những điều không ổn, thay vì để nó dồn lại rồi nổ tung. Thứ hai, mình không còn cố cứu tất cả mọi người, nhưng biết ai là người nên giữ lại. Thứ ba, mình sống chậm hơn, nhưng sâu hơn. Lúc đó, tâm linh không còn là đi tìm ánh sáng ở đâu xa. Nó nằm ngay trong cách mình đối diện với đời, cách mình nói không, cách mình dừng lại khi mệt, cách mình chọn bình yên, thay vì đúng, sai, hơn thua. Bạn của Thế nghe tới đây, nếu trong lòng có chút lặng, thì có thể người anh em không còn ở giai đoạn đau để học nữa, mà đang bước sang giai đoạn đau để hiểu, rồi sống khác đi. Không phải ai cũng cần gọi tên đó là tâm linh, gọi là trưởng thành cũng được, gọi là thức tỉnh cũng được, tên gọi không quan trọng. Quan trọng là mình không còn sống như cũ nữa.
Nếu nỗi đau đã từng ghé qua đời người anh em thì có thể nó không đến để phá, mà đến để mở ra một cách sống thật hơn, mở ra một con người sâu hơn, mở ra một đời sống ít gồng hơn, ít sợ hơn. Khi mình điều chỉnh, đời cũng bớt phải gào lên với mình. Và biết đâu, nỗi đau lớn nhất đời người anh em từng đi qua lại chính là cánh cửa đưa anh em trở về đúng với mình nhất. Bạn đang nghe Thông điệp Vũ trụ qua giọng nói của Lê Văn Thế, người được chọn để giao hàng tỉnh thức từ vũ trụ, dù bằng cách nào đó, vũ trụ lại quên gửi lương cho mình. Nếu bạn đã nghe đến đây hãy để lại bình luận, tôi đã nghe hết nhé.